Bài số 17, nép vào lòng Chúa. Đường đời trôi lặng lẽ, như em thơ nhỏ bé, muốn nép vào lòng Chúa, thủ thỉ bao chuyện qua. Những tủi nhục xót xa, đeo bám chẳng buông tha, xin nép vào lòng Chúa, tìm sức mạnh vượt qua. Bao gánh nặng quằn vai, đời cùng cực khổ ải, xin nép vào lòng Chúa để cõi lòng thư thái. Cuộc sống đầy ngang trái, đời sau cay đắng hoài, xin nép vào lòng Chúa cho muộn phiền tan bay. Tâm hồn sao tê tái bởi bất công oan sai, xin nép vào lòng Chúa tìm lại sự êm ái. Bao đau thương đường dài che khuất hết tương lai, xin nép vào lòng Chúa hết lo lắng ngày mai. Chúa giang rộng vòng tay, đón nhận không chê bai, từng mảnh đời thơ dại chạy đến Chúa van nài. Lòng thương xót đoái hoài những đứa con lạc loài, biết thống hối quay lại, nép vào lòng Chúa thôi. Kiếp con người nổi trôi đầy khó khăn trong đời, sẽ nhẹ nhàng êm trôi khi nép vào lòng Chúa. Lòng thương xót cao vời, hãy mau chạy đến thôi, tìm một chỗ nghỉ ngơi trong lòng Chúa xót thương.